Hôm nay mình sẽ tự mình đi qua biên giới Ấn Độ, Nepal tới nơi Phật sinh ra. Trên mạng thì có rất ít thông tin về hành trình này, khiến mình khá lăn tăn, không biết là sẽ dễ hay là có cái gì bất ngờ hay không. Hãy cùng mình khám phá trong video này nhé. Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang có mặt tại Gorakhpur và chuẩn bị cho chuyến đi sang bên Nepal. Trước khi đi, mình đã tìm hiểu sơ bộ. Mình sẽ đi từ bến xe Gorakhpur tới bến xe Sonali ở biên giới Ấn Độ, mất chừng 2 đến 3 tiếng. Ngoài ra mình cũng có thể đi tàu hoặc taxi, nhưng mà tàu thì mình đã choáng váng từ ngày hôm qua rồi. Còn taxi tuy tiện nhưng đắt nên xe buýt là lựa chọn hợp lý nhất. Sau đó thì sẽ đi bộ qua biên giới và làm thủ tục nhập cảnh Nepal. Bây giờ mới có 7 giờ sáng thôi, và để có thể đi được thì mình đang chờ bắt một cái xe bằng Uber. Đầu tiên thì mình chọn bằng car ấy, bằng xe ô tô ấy, thì chờ mãi chưa thấy đâu cả. Giờ mình đang cân nhắc là có nên chuyển sang đi bằng túc túc không. Bên này thì họ gọi là auto. Cuối cùng thì gọi Uber mãi không được, nên là mình đã tự ra vẫy. Ở trên Uber thì sẽ rẻ hơn, nhưng mà thôi, ở đây thì cũng chỉ có 100 rupee thôi. Tính ra là 30.000 đi 4 km. Ở Việt Nam mình thấy là quá rẻ. Khách sạn của mình cách bến xe có 4 km thôi. Bến xe Bến Ấn ý, thì sẽ có tên là bus stand thay vì là bus station. Nhớ điều này thì khi mà tìm kiếm sẽ rất là dễ. Giờ này vẫn chưa thấy các cửa hàng ở đây mở cửa. Có vẻ là họ mở cửa muộn hơn so với giờ thông thường ở Việt Nam. Đây chính là bến xe Gorakhpur. Sơ bộ mình thấy cũng rộng rãi và có rất nhiều xe. Rút kinh nghiệm từ vụ hủy vé tàu hôm qua nên mình không đặt trước, mà tới nơi tiện xe nào thì sẽ đi xe đó. Ai mà cẩn thận thì có thể đặt trước trên ứng dụng như là Redbus nhé. Ngay sau khi mà cái túc túc đến cái bến xe này ấy, thì là đã có người bảo mình là có đi xe không rồi. Bao gồm có cả là đi taxi chung, rồi các cái hình thức khác. Nhưng mà có người bảo là đi xe buýt luôn ấy, nên là mình lên trên này. Giá họ nói với mình là 150 rupee một người. Chắc phải xin lỗi khi đã chê xe buýt đi từ Bodh Gaya hôm trước. Hóa ra là nó còn sạch chán so với cái xe này. Đây chính là rác dưới chân mình. Hình như là không có ai dọn sau mỗi chuyến đi thì phải. Trước khi mà cái anh thu vé này đến, đã có một cái chị lại gần hỏi han mình muốn bán vé cho mình hay sao đó. Mình có hỏi là vé ở đâu thì chị ý lẳng lặng bỏ đi luôn. Nói chung là mọi người sang đây nhớ cẩn thận nhé, đã mua vé thì là cần có vé. Ở đây có máy in vé đàng hoàng nhé. Giá vé thì không đúng như người ta nói, không phải 150 rupee mà là 149 rupee. Rẻ hơn 1 rupee. Tính ra chỉ có 45.000, quá ổn cho một hành trình gần 100 km. Xe buýt này là của nhà nước hỗ trợ nên là giá rất rẻ. Bây giờ là 8 rưỡi và xe bắt đầu chạy rồi. Thật ra là lúc mà xuống xe thì có cái anh này, anh chỉ cho mình lên trên xe buýt này. Bắt đầu mình tưởng là lái xe hoặc là phụ xe gì đấy, nhưng mà hóa ra không phải, chỉ là khách thôi. Chuyến này rất đông người đi. Cũng rất may là nhờ cái anh ở cái trên này chỉ cho mình nên là mình có chỗ ngồi, chứ còn chỉ cần chậm chân khoảng 2 phút thôi là phải đứng rồi. Nếu mà đứng hơn 2 tiếng đồng hồ thì cũng hơi nản đấy. Trên xe này cũng có một số anh Tây đi, họ cũng vừa từ Varanasi đến. Họ cũng rất là thất vọng với cái lễ hội vì năm nay không ổn. Có một anh lại đi cách đây 3 năm thì anh ấy thấy ổn hơn rất là nhiều. Còn năm nay thì nó thực sự là quá đông, và mọi cái là xe cộ cũng như là tàu đều là trễ. Đi được hơn 1 tiếng thì xe dừng nghỉ giữa đường. Đây là một cái nhà hàng tên là Jungle Treat. Mình đã cố gắng né rác để quay, tuy nhiên thì quá nhiều rác. Ở đây cũng giống mấy vùng quê bên mình đợt trước.
người ta vẫn dùng nước giếng khoan bơm tay. Trong nhà hàng này có bán một số loại bánh. Có cái bánh này giống cái bánh hôm qua bạn ở ga tàu cho mình ăn thử. Tất nhiên là mình không dám mua bánh mặc dù đang khá là đói, vì là nhỡ đâu bụng dạ có vấn đề gì thì khổ. A few moments later. Khoảng 11 giờ rưỡi, tức là xe đi mất 3 tiếng, mình đã đến bến xe Sonoli. Bến xe thì cũng nhỏ thôi nhưng mà xuống cái là đã có người hỏi liền. Mình cần đến văn phòng xuất nhập cảnh bên Ấn để làm thủ tục xuất cảnh trước. Theo Google Maps thì nó chỉ cách bến xe khoảng 100 mét thôi. Sau khi hỏi thêm một người dân nữa cho chắc thì mình thấy cái bảng này. Văn phòng ở đây cũng khá là sâu. Lúc đầu mình còn tưởng là mình đi nhầm. Ngay gần đó sẽ là một cái nhà hàng. Bạn nào muốn nghỉ ngơi thì có thể ngồi nghỉ ở đây. Giờ này khá là đông nên là mình cần phải xếp hàng tương đối lâu. Theo mình đọc được thì văn phòng này làm việc từ 6 giờ sáng tới tận 10 giờ tối. Chỉ lâu cái lúc xếp hàng thôi, còn vào bên trong thì họ dập dấu cho mình khá là nhanh. Lúc đi ra thì có chú xích lô này cứ thuyết phục. Và mình mà cả được từ 200 rupee xuống còn 150, tức là 45.000 đấy. Nên là mình cũng đi luôn. Quãng đường đi từ văn phòng xuất nhập cảnh Ấn sang bên Nepal theo cái bản đồ thì chỉ có tầm khoảng 900 mét thôi. Nhưng mà ngồi lên xe mới thấy là nó không gần cho lắm. Nếu ai mà nhiều đồ thì mình khuyến khích là nên đi túc túc hoặc là đi xích lô này. Hôm qua mình sợ không dám tới đây, một phần vì mệt, một phần vì sợ không có nhà nghỉ. Nhưng ở đây có nhà nghỉ và khách sạn nhé, nên ai muốn nghỉ ở đây cũng được. Đoạn biên giới này khá là tấp nập, vì thế cho nên chú xích lô này đi trái đường luôn. Trước mắt mình đã là cửa khẩu biên giới phía Ấn Độ rồi. Còn cổng biên giới phía Nepal bên kia thì vẫn đang trong quá trình xây dựng. Các bạn có thể thấy là người ta đi lại giữa hai bên rất thoải mái. Với các cái phương tiện thì có một vài anh an ninh kiểm tra. Sau đấy thì tự dưng mình thấy cái chú xích lô rẽ vào đây. Mình còn tưởng là đã sang Nepal rồi cơ. Mà hóa ra không phải. Vẫn cần phải khai báo cho bên Ấn Độ. Mình điền tên vào sổ và cho họ biết cái nơi mà dự kiến sẽ đến rồi lại đi tiếp. Không có mất phí gì cả. Có lẽ là những cái người đi qua đây thì vẫn phải khai báo theo kiểu này. Đây chính là văn phòng xuất nhập cảnh bên Nepal. Cái chú xích lô này nhiệt tình cực kỳ, dù số tiền không nhiều nhưng mà vẫn bê hộ đồ cho mình rất là cẩn thận. Và bọn mình còn tip thêm nhưng mà hơi ân hận là tip hơi ít. Thủ tục nhập cảnh của Nepal cũng rất đơn giản. Khi bước vào bạn sẽ thấy hai cái mã QR code, một cái mã dành cho wifi và một cái mã để làm thủ tục nhập cảnh. Thật ra thì 4G của Ấn ở bên này nó vẫn đang còn dùng được. Tuy nhiên thì có wifi vẫn tốt hơn. Chi tiết về cách nhập cảnh mình sẽ hướng dẫn sau trong một cái video khác và cũng đơn giản thôi. Có điều là cái phí visa của Nepal thì đắt hơn Ấn Độ. Visa của mình là loại 15 ngày là loại ngắn nhất ấy, thì phí đã là 30 đô rồi, tức là gần 800.000. Và lưu ý là họ chỉ chấp nhận tiền đô hoặc là tiền rupee Nepal thôi. Vì vậy cho nên là các bạn cần chuẩn bị nhé. Sau khi khai báo xong thì mình trả phí mới được vào bên trong để làm thủ tục. Khi trả phí thì họ phát cho mình cái tờ hóa đơn thế này.
Nhìn chung là đơn giản hơn mình tưởng tượng. Ngày trước mọi người còn cần chuẩn bị ảnh cơ, nhưng bây giờ thì hiện đại rồi nên là không cần. Nhưng mà xong xuôi thì cũng là 12 giờ 30 rồi. Trước khi tìm đường tới Lumpini thì mình sẽ cần đổi tiền và mua sim điện thoại đã. Ngay gần văn phòng xuất nhập cảnh Nepal có rất nhiều hàng đổi tiền và bán sim. Bắt đầu từ đây mình sẽ bắt đầu tính là rupee Nepal. 1 rupee Nepal tầm khoảng 190 đồng. Tuy nhiên, đổi ở đây thì tỷ giá không tốt một tí nào luôn. Mình chỉ đổi 20 đô và cái số rupee Ấn Độ còn lại. Sau này vào sâu trong Nepal thì sẽ đổi sau. Sim của Nepal thì cũng đắt hơn của Ấn. Mình mua của hãng Ncell với giá là 800 rupee, dùng trong 1 tuần, tính ra là 152.000. Xong xuôi, giờ mình sẽ tìm cách để đến Lumpini cũng như là mua vé đến Pokhara. Nhìn chung cũng là một hành trình vất vả nhưng mà không quá khó khăn giống như mình đã từng tưởng. Còn các bạn thấy thế nào? Nếu các bạn yêu thích hành trình của mình thì hãy bấm like và theo dõi kênh của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.